Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ review các bạn một cái mẫu máy cắt gạch khá là phổ thông. Đó là máy cắt gạch Ken, model của nó là 4100. Đây, trên màn hình của mình chính là máy cắt gạch Dell Ken. Đây là vỏ hộp của bên ngoài của nó đây. Ok, hàng này là hàng của Trung Quốc. Hàng này rất là phù hợp, giá cả phù hợp với cả những cái anh em làm nghề về cắt gạch, xây hoặc là làm về ốp đá. Đó. Bên trong máy mình sẽ mở ra cho anh em xem. Giá cả vừa phải, dùng rất là tốt. Bên trong có tờ bảo hành này, có phiếu bảo hành. Đây, anh em có thể thấy đây là cái này là cái để mình dụng cụ để mở này, dụng cụ để mở cái ốp lưỡi này. Còn cái dây này, cái dây trắng này nó là cái dây để dẫn nước, để dẫn nước để cho nó tránh trường hợp là mình cắt thì nó bụi. Thứ hai nữa là nó ma sát cái lưỡi cắt vào cái đá ấy, thì nó sẽ nóng, và nó cháy cái lưỡi. Thì mình dẫn nước vào để cho nó làm cho nó hạ nhiệt và tránh bụi. Đây có đi kèm một đôi chổi than này. Hàng máy cắt gạch này là máy cắt gạch chính hãng, hàng công ty các bạn nhé. Ok, có thế thôi. Ok, bây giờ mình sẽ cắm điện và test thử cái máy này cho các bạn xem. Trước khi test thì mình sẽ giới thiệu sơ qua về cái cấu tạo hay là cái bên ngoài của máy nhé. Thứ nhất là mình sẽ nói qua về cái thông số kỹ thuật của cái máy này. Máy này là có tên là Ken, model là 4100 Maple Cutter. Cái máy này là chuyên là cắt đá maple. Đó. Điện thế của nó là 220 đến 240V. Tần số là 50 đến 60 Hz. Sử dụng đá là free 110mm. Vòng quay của nó là không tải là 12.000 vòng trên 1 phút. Đó. Công suất của nó là 1200W. Ok. Đây nó có một cái vòng, cả cái ốc để mình nới ra để mình có thể cắt đá nông hay cắt sâu ấy, mình có thể điều chỉnh được. Cái này mình điều chỉnh lên xuống được, điều chỉnh sau hợp lý thì mình vặn cái ốc này vào cho nó cố định chắc chắn. Ok. Cái máy này màu sắc đỏ rất là tươi tắn, nhìn rất bắt mắt. Cái máy này bên mình bán rất là chạy, hàng rất là phổ thông, giá cả hợp lý.
nó không phải là vượt trội như hẳn như cái máy cắt Boss hoặc là máy cắt Makita, mà nó ở cái tầm trung trung thôi, giá cả vừa phải, phù hợp với anh em thợ. Đó. Đôi khi nhiều anh em thợ còn lắp cả cái lưỡi cắt vào đây để cắt gỗ. Hai đầu chổi than, sau này hết chổi than thì mình sẽ thay cái đôi bằng đôi chổi than sơ cua này đi theo máy. Đó. Tháo này ra đơn giản thôi, nó có mình sử dụng cái đầu tu vít hai cạnh, tu vít hai cạnh mình tháo ra là được. Ok, bây giờ mình sẽ thử máy luôn cho các bạn. Đợi một chút mình bật điện. Ok, tiếng máy rất là ok nhé. Anh em cảm thấy thế nào? Tiếng máy ok chứ? Máy này anh em làm nghề dùng cũng tốt, mà mình mua về gia đình mình làm cũng tốt. Thỉnh thoảng mình cắt gạch cắt viếc gì đấy, hay là cắt vớ vẩn thì cũng được, mình lắp lưỡi gỗ và mình cắt gỗ đấy thì cũng rất là phù hợp, rất là bền. Cái loại này cũng bền lắm. Ok, video clip review về sản phẩm máy cắt gạch Ken 4100 của mình đến đây là kết thúc rồi. Hẹn gặp lại các bạn vào video clip tiếp theo. Xin chào tạm biệt, bye bye.